Hello, hôm nay tôi rất là sung sướng và được chia sẻ với các bạn về câu chuyện cây bút trong dự án 3001 lần kể chuyện và được nghe câu chuyện cây viết này. Oanh rất là biết ơn tri thức, biết ơn tổ chức, biết ơn thầy Oki, biết ơn cô Jenny cũng như là các thầy cô trong dự án. Chúng ta đã cùng nhau để khởi tạo một dự án rất là tuyệt vời, đó là kể câu chuyện cây bút 3001 lần. Và đây là và ngày hôm nay cũng là một hành trình đánh dấu 3001 lần. 3001 lần. Đó là một cái hành trình anh nghĩ là rất là hành trình để giúp chúng ta có thể làm chủ được, ờ, làm chủ được bản thân mình. Và đây oanh xin được phép bắt đầu với những lần đầu tiên. Và ai cũng có lần đầu tiên và ai cũng sẽ có những lần cuối cùng. Vậy thì việc đầu tiên, oanh xin được phép kể câu chuyện này. Và bây giờ thì chúng ta hãy cùng nhau hỏi, đây là cái gì? Đây là cái gì? Vật này là gì? Vật này là gì? Các bạn gọi đây là cây bút và các bạn đều gọi đây là cây bút, và đối với chúng ta thì đây là cây bút. Vậy thì nếu mà bây giờ chúng ta đưa cái vật này đến trước một chú cút, và chúng ta chú cối ta sẽ làm gì? Chúng sẽ gặm nó. Và con cún không xem đây là vật để dùng viết, mà con cún nhìn thấy lại là một món đồ chơi. Vậy thì câu hỏi đặt ra là gì? Vậy thì ai đúng? Người đúng hay là cuốn đúng? Đây là cây viết hay là món đồ chơi? Và câu trả lời là cả hai đều đúng. Cả hai đều có thế giới quan riêng của mình, và đối với chúng ta, đây là cây bút. Còn đối với con cún, đây là món đồ chơi. Mọi người có thế giới quan của họ, không đúng cũng không sai. Chúng ta không có quyền áp đặt ý kiến chủ quan của mình lên người khác. Vậy bây giờ chúng ta lại đặt ra tình huống là gì ạ? Nếu như ta đặt vật này vào trong một cái phòng trống, con người, con cún, tất cả đều đi ra ngoài. Vậy thì tại thời điểm đó, vật này là cây bút hay là đồ chơi để gặm? Nếu là cây bút, thì cây bút đó đối với ai? Trong phòng này không có người, cũng không có đồ chơi. Cho nên, tại thời điểm này, nó không là gì cả. Không phải là nó biến mất đi, mà mọi thứ đều có tính không. Cho nên, nó có tiềm năng vô hạn để trở thành bất cứ thứ gì. Vì sao? Vì nếu bây giờ con người lại bước vào phòng, nhìn thấy vật này, thì ngay tại thời điểm đó, vật này sẽ trở thành cây viết. Nếu như bây giờ chú cún lại bước vào phòng, thì nhìn thấy vật này ngay, thì tại thời điểm đó nó trở thành cái gì? Và đó là đồ chơi hay là cột xương? Còn nếu như hai người cùng bước vào phòng, thì vật này sẽ trở thành cái gì? Thành cả hai, vừa là cây viết và vừa là đồ chơi. Vậy câu hỏi đặt ra là gì? Tôi nhìn thấy cây viết, còn chú cún nhìn thấy đồ chơi. Vậy cây bút đến từ đâu? Từ phía tôi hay từ phía nó? Đến từ tâm trí tôi. Vậy tay phải đến từ tâm trí tôi. Vậy nếu cây bút đến từ chính nó, thì con cún cũng phải thấy đây là cây bút, đúng không ạ? Và kết luận rằng mọi thứ trong cuộc sống đều đến từ phía chúng ta. Cho nên tôi chịu trách nhiệm 100% những gì xảy đến với mình. Và nếu như mọi vật đến từ tôi, thì có thể cho cây bút thành bất cứ thứ gì không? Biến thành kim cương, và kết quả không thể, nó vẫn là cây bút. Tại sao?
Điều gì đang thực sự xảy ra ở đây? Mọi thứ đều đến từ tôi, nhưng không thể bằng cách tôi ước có được nó, mà bằng cách tôi phải gieo trồng vào trong tâm trí cái hạt nghiệp nó nảy mầm. Chỉ khi thay đổi được các dấu ấn trong tiềm thức chúng ta thì chúng ta mới có kết quả như mong muốn. Vậy ở đây rút ra được 4 bài học là gì? Thứ nhất là tôn trọng thế giới quan điểm và thế giới quan của người khác. Hai, mọi thứ đều có tính không, cho nên nó có tiềm năng vô hạn để trở thành bất cứ thứ gì. Mọi thứ đều đến từ hạt giống trong tâm trí của tôi, cho nên tôi sẽ chịu trách nhiệm 100% với kết quả của mình. Không thể chỉ ước mà có, gieo hạt để có kết quả thông qua hành động, lời nói và ý nghĩ. Đó là phần câu chuyện chia sẻ cây viết, cây bút theo tiếng Việt. Và bây giờ Oanh xin chia sẻ phần này bằng tiếng Anh nhé. Dạ, rất là biết ơn cả nhà. Và bây giờ Oanh xin chia sẻ phần này bằng tiếng Anh. There's the story, the story, the pen story, the pen story. What is this? What is this object? What is this object? What is this object? I call this a pen. For this, for us, it is a pen. I call this a pen, and for us, it is a pen. What is this object? What is this object? I call this a pen. I call this a pen, and for us, it is a pen. If I bring this object in front of a dog, what will the dog do with this object? What will the dog do with this object? He will bite and gnaw. He will bite and gnaw. The dog does not see it as a writing stool. The dog sees this as a choice. So the dog, what he bite and gnaw. The dog does not see this as a writing tool. Yes, the dog does not see this as it a writing tool. The dog sees as it a choice. So the question here, so who is right? The man using it or the dog using it? Who is right? The man using it or the dogs using it? That is the pen and that is a toy. Both are right. Both are right. Both have their own perspective. For us, it is a pen, and for the dog, it is a choice. Everyone have their own perspective. There is no right or wrong. We don't have the right to impose our subjective opinions on others. So, if we place object into the empty room, both human and the dog have left.
If we place this object into the empty rooms, both humans and the dog have left. At this moment, is this object a pen or a choosing choice? If it is a pen for whom in this room there is no persons, and it is not a choice either. Therefore, at this moment, it is nothing. It is nothing, so that it can cease to exist. But everything has the emptiness nature, so it has infinity potential to become anything. Because if the human enters the room first and sees this object, what does it become at that moment? What does it become at that moment? It's a pen. Also, if the dog enters the room first and sees this object, what does it become at that moment? It is a chewing toys. If both enter the rooms together, what does this object become? Become both a pen and a chewing toys. So the question, you see a pen while the puppy sees a toys. So where does the pen come from? From my side or from its side? It comes from my side. So right hand, it comes from my side. Because if the pen comes from itself, then the dog would also see it is a pen, and so he can write this friend to write some letter to her girlfriend, to his girlfriend. Oh, I miss you so much. So, conclusion. Everything in life comes from outside. I am 100% responsible for what happened to me. If everything comes from me, can I wait this to pen to become anything? Transform it to diamond, or diamond. The result is that it cannot, it cannot, it's still a pen. Why? What is actually happened here? What is actually happened here? Everything comes from me, but not by me waiting for it. But it's not by me waiting for it. It's become by me planting seed, karma, in my mind that is spoiled. Only when we impression in our consciousness change, and can you create a desired result. So, for lesson from the pen story, 1. Respect other perspective or worldviews. The second, everything have emptiness, so it has infinity potential to become anything. Everything comes from the seed in my mind. I am 100% responsible for my result. 4. Cannot just wait. Plant seed to get result. Action, words, and thought. That's all.
Thank you for my story, my telling story pen today. Thank you. Appreciation for myself to talk about the pen story. And see you next week. See you tomorrow or see you tonight. Good night. Goodbye.